Ca mắc COVID-19 tăng cao nhất từ trước đến nay, hơn 94.000 F0. Ngày 28 tháng 2, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 94.385 ca COVID-19, với 66.227 F0 cộng đồng, số mắc mới tại Hà Nội cũng tăng vọt lên gần 13.000 ca. Tính từ 16 giờ ngày 27 tháng 2 đến 16 giờ ngày 28 tháng 2, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 94.385 ca nhiễm mới, trong đó 9 ca nhập cảnh và 94.376 ca ghi nhận trong nước, tăng 7.410 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố. Có 66.227 ca trong cộng đồng, Hà Nội dẫn đầu cả nước với 12.850 F0, tiếp đó là Quảng Ninh 9.105, Nghệ An 3.958, Bắc Ninh 3.572, Hưng Yên 3.309, Lào Cai 3.233, Nam Định 2.921, Phú Thọ 2.887, Vĩnh Phúc 2.852, Hòa Bình 2.493, Lạng Sơn 2.439, Hải Dương 2.337, Tuyên Quang 2.287, Đắk Lắk 2.276, Hải Phòng 2.216, Ninh Bình 2.196, Sơn La 2.103, Hà Giang 2.080, Yên Bái 1.998, Bắc Giang 1.986, Thái Bình 1.848, Thành phố Hồ Chí Minh 1.790, Quảng Bình 1.735, Lai Châu 1.663, Thái Nguyên 1.492, Bình Phước 1.232, Cao Bằng 1.201, Đà Nẵng 1.128, Khánh Hòa 1.117, Điện Biên 1.018, Quảng Trị 978, Hà Nam 925, Bình Định 887, Đắk Nông 856, Cà Mau 836, Thanh Hóa 788, Hà Tĩnh 760, Phú Yên 744, Lâm Đồng 708, Bà Rịa, Vũng Tàu 589, Quảng Nam 437, Bình Dương 393, Quảng Ngãi 373, Bến Tre 258, Tây Ninh 250, Thừa Thiên Huế 212, Bình Thuận 199, Kon Tum 196, Bạc Liêu 149, Đồng Nai 106, Trà Vinh 74, Long An 71, Vĩnh Long 65, Sóc Trăng 43, Kiên Giang 42, Cần Thơ 39, Đồng Tháp 27, Ninh Thuận 20, An Giang 13, Tiền Giang 11, Hậu Giang 5. Ngày 28 tháng 2, Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 28.095 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Quảng Ninh, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Quảng Ninh tăng 3.108 ca, Lai Châu tăng 1.663 ca, Hà Nội tăng 1.333 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 74.773 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3.443.485 ca nhiễm, đứng thứ 30 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 phần 225 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 34.859 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3.436.124 ca, trong đó có 2.436.134 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 534.093, Bình Dương 297.448, Hà Nội 271.950, Đồng Nai 101.236, Tây Ninh 90.425. Về tình hình điều trị, trong ngày có 27.039 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.438.951 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.473 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.765 ca, thở oxy dòng cao HFNC 316 ca, thở máy không xâm lấn 110 ca, thở máy xâm lấn 272 ca, ECMO 10 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 27 tháng 2 đến 17 giờ 30 phút ngày 28 tháng 2 ghi nhận 108 ca tử vong tại Hà Nội 21, Đà Nẵng 10, Quảng Nam 5, Quảng Ngãi 5 ca trong 2 ngày, Thanh Hóa 5 ca trong 2 ngày, Vĩnh Phúc 5, Bắc Giang 4, Hà Nam 4 ca trong 2 ngày, Hòa Bình 4, Kiên Giang 4, Nam Định 4, Nghệ An 4, Quảng Ninh 4, Bình Phước 3, Phú Thọ 3, Đắk Lắk 2, Đồng Nai 2, Hải Phòng 2, Ninh Bình 2, Thành phố Hồ Chí Minh 2, An Giang 1, Bà Rịa, Vũng Tàu 1, Bạc Liêu 1, Bắc Ninh 1, Bến Tre 1, Cần Thơ 1, Cao Bằng 1, Đồng Tháp 1, Khánh Hòa 1, Phú Yên 1, Tây Ninh 1, Thái Bình 1, Tuyên Quang 1,
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 92 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 40.252 ca, chiếm tỷ lệ 1,2% so với tổng số ca nhiễm. Xếp thứ 24 phần 225 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 phần 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày 27 tháng 2 có 203.673 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 193.625.095 liều.